Xin chào các bạn, chào mừng đến với Hổ Rừng Review Sinh Tồn. Nhớ like, đăng ký và theo dõi kênh để ủng hộ mình nhé. Và bây giờ, mời bạn theo dõi tập phim về sự tệ bạc của chế độ đa thê ở Iran. Hãy nhìn vào thực tế khắc nghiệt này. Trong những tập trước, chúng tôi từng nhắc đến một người đàn ông Iran đưa vợ bé về nhà. Điều này khiến người vợ cả là Mina không thể chấp nhận. Đặc biệt là khi anh ta vẫn gánh trên vai trách nhiệm nuôi dưỡng 3 đứa trẻ. Để duy trì cuộc sống, anh ta buộc phải đi làm thuê khắp nơi, chỉ để kiếm chút tiền sinh hoạt ít ỏi. Khi không có việc làm, anh ta lại đưa các con ra bờ sông, cố gắng bắt cá để duy trì cuộc sống. Vậy thì, vật tư sinh hoạt của Mina đến từ đâu? Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết cảm nhận của bạn nhé. Lũ trẻ vẫn đang chìm trong giấc ngủ say. Dù điều kiện sống vô cùng khắc nghiệt, nhưng có mẹ ở bên, chúng vẫn có được giấc ngủ yên bình. Những đêm ở vùng núi thường lạnh thấu xương. Cái lạnh kéo dài cho tới tận sáng sớm. Để sưởi ấm, Mina nhóm lên một đống lửa nhỏ. Dù đã rời bỏ người chồng, nhưng cuộc sống của cô thực ra không thay đổi quá nhiều. Bởi trước đây chồng cô hầu như luôn ở bên ngoài làm việc và gần như không quan tâm đến gia đình. Thế nhưng lần này anh ta còn đi quá giới hạn. Khi đưa vợ bé về sống chung trong nhà, điều đó khiến Mina vô cùng phẫn nộ. Cô quyết định chấm dứt cuộc hôn nhân này. Dù con đường phía trước có gian nan đến đâu, cô vẫn sẽ dựa vào chính sức mình để nuôi các con khôn lớn. Người mẹ đun nước nóng cho các con, để chúng có thể rửa mặt cho sạch sẽ. Hôm nay họ phải vào thành phố, không thể trông quá luộm thuộm. Dù nguồn nước ở đây vô cùng khan hiếm, Mina vẫn phải tự mình xuống núi gánh nước sông về. Mỗi giọt nước trong cuộc sống của họ đều rất quý giá. Vì thế việc rửa mặt cũng phải làm thật nhanh. Chỉ lau sơ qua là đủ rồi. Sau đó, Mina bắt đầu thu xếp hành lý, vì cô chuẩn bị lên thành phố. Chiếc túi này chứa toàn bộ tài sản của cô, bao gồm số tiền mang theo khi rời khỏi nhà trước đó, cùng với số tiền kiếm được khi làm việc ở ngư trường. Dù cô đã dùng một phần số tiền để mua vật liệu xây dựng, nhưng hiện tại cô vẫn còn lại một ít để dành cho những chi tiêu trong tương lai. Cô thay cho con trai một bộ quần áo sạch sẽ, vì hôm nay họ phải vào thành phố, khi ra ngoài vẫn cần trông gọn gàng hơn một chút. Cô không muốn các con cảm thấy mình khác biệt với người khác. Cô con gái cầm trên tay một xấp tiền xanh mệnh giá 10 vạn rial, được xếp chồng lên nhau, trông có vẻ rất nhiều, nhưng giá trị thực tế chỉ khoảng 100-200 nhân dân tệ. Cộng thêm số tiền lẻ trong tay cậu bé. Tất cả số tiền đó chính là toàn bộ gia sản của họ. Đơn vị tiền tệ hợp pháp của Iran được gọi là rial, những tờ tiền màu xanh là tiền rial Iran mệnh giá 100.000. Các lệnh trừng phạt kinh tế từ Mỹ khiến đồng tiền của Iran mất giá nghiêm trọng. Đôi giày của cô con gái đã cũ rách đến mức không chịu nổi, nhưng Mina không còn tiền để mua giày mới. Cô chỉ có thể để con tạm đi thêm một thời gian nữa. Ở vùng núi Iran, do địa hình gồ ghề hiểm trở, giày dép của trẻ em rất dễ bị mài mòn. Người mẹ không thể thường xuyên mua giày mới cho các con. Sau khi Mina sắp xếp xong đồ đạc trong nhà, cô dẫn các con bắt đầu xuống núi, bởi vì họ phải đi vào thành phố, mà thành phố thì cách đây ít nhất vài chục cây số. Việc đi bộ là không thể. Họ sẽ đi xuống núi để tới con đường lớn, hy vọng có thể bắt được xe đi ngang qua. Không lâu trước đó, họ từng đi qua đoạn sông này, nhưng nơi đây không có cầu hay lối đi nào khác, chỉ có thể tự mình lội nước để sang sông. Để đảm bảo an toàn cho các con, Mina vẫn như mọi lần trước, tự mình lội qua sông nhiều lần để cõng các con sang bờ bên kia, sau đó để cậu con trai lớn đứng chờ ở bờ đối diện rồi quay lại đón cô con gái lớn. Dù con sông này không sâu, nhưng đối với trẻ nhỏ vẫn tiềm ẩn những nguy hiểm nhất định. Người mẹ không muốn các con gặp bất kỳ rủi ro nào. Cô sẵn sàng tự mình vất vả hơn một chút, qua sông nhiều lần, cõng từng đứa trẻ trên lưng, chỉ để đảm bảo sự an toàn cho các con. Giày và váy của cô đã ướt sũng, nhưng điều đó không thành vấn đề, bởi khí hậu ở Iran vô cùng khô ráo, chỉ một lúc sau là sẽ khô lại. Sau khi qua sông, họ tiếp tục leo lên con dốc núi dốc đứng, rồi đến được bên đường quốc lộ. Con đường này mỗi ngày đều có đủ loại xe cộ qua lại, có xe con chở khách, cũng có những chiếc xe tải nhỏ chở hàng. Chỉ cần trả một ít tiền là có thể đi nhờ xe vào thành phố. Đôi khi còn may mắn gặp được người tốt bụng, không lấy phần tiền xe còn lại. Mina đứng chờ ven đường một lúc, một chiếc xe con chạy qua nhưng không dừng lại. Mina cũng không cố ý vẫy gọi chiếc xe đó, bởi chi phí đi xe con khá cao. Cô không muốn tiêu tiền một cách lãng phí. Không lâu sau, một chiếc xe tải nhỏ chạy tới. Mina ra hiệu cho tài xế dừng xe. Loại xe tải nhỏ này vốn dùng để chở hàng, nhưng tài xế đã lắp thêm một dãy ghế phía sau thùng xe để có thể chở thêm hành khách. Loại xe này vừa có thể chở hàng,
vừa có thể chở người, giá cả lại tương đối rẻ. Đối với những người du mục như Mina, đây là cách thuận tiện nhất để vào thành phố mua sắm. Mina nhanh chóng bế các con trèo lên thùng xe. Những chiếc xe tải nhỏ như thế này lắc lư dữ dội khi chạy trên đường núi gồ ghề. Bọn trẻ nắm chặt mọi thứ, có thể giúp chúng giữ vững thân mình. Khung cảnh này, đối với những đứa trẻ lớn lên ở vùng nông thôn, chắc hẳn vô cùng quen thuộc. Khi còn nhỏ, mỗi lần đi chợ, chúng ta cũng thường ngồi trên những chiếc xe như vậy. Dù sóc này không ngừng, nhưng bọn trẻ luôn cảm thấy phấn khích vì sắp được đến thành phố. Sau hơn 1 tiếng di chuyển, tài xế đã đưa gia đình Mina đến thành phố. Sau khi trả tiền xe, Mina dẫn các con đi trước, thẳng tới cơ quan tư pháp trong thành phố để chuẩn bị nộp đơn xin ly hôn.